Quân Giải phóng xin chào quý vị và các bạn. Khe xanh, nơi người Mỹ từng tin rằng họ đang nắm trong tay mọi lợi thế, hỏa lực mạnh nhất, trực thăng nhiều nhất và một siêu cứ điểm được cho là không thể công phá. Nhưng chỉ sau vài tuần, niềm tin ấy bắt đầu rạn nứt, bom đạn trút xuống dày đặc hơn, tiếp tế ngày càng khó khăn. Và mối đe dọa lớn nhất lúc này không chỉ là pháo kích, mà là cảm giác bị cô lập hoàn toàn giữa núi rừng Trường Sơn. Sau khi hai giai đoạn đầu của chiến dịch Đường 9, Khe xanh khép lại, cả hai bên đều chịu tổn thất rất nặng. Hàng chục trận đánh lớn nhỏ liên tiếp đã đẩy chiến trường Quảng Trị vào trạng thái căng thẳng chưa từng có. Việc quân giải phóng kiểm soát phần lớn các cứ điểm xung quanh khiến Khe xanh gần như bị cô lập. Tiếp tế gián đoạn, tinh thần binh sĩ Mỹ suy giảm rõ rệt, trong khi quyết tâm của các đơn vị quân giải phóng ngày càng được củng cố. Sự đối lập ấy thể hiện rất rõ. Nếu đầu chiến dịch, quân đội Hoa Kỳ bước vào Khe xanh với sự tự tin cao độ, thì đến cuối tháng 3 năm 1968, tinh thần ấy đã tụt dốc nhanh đến mức chính những người trong cuộc cũng không kịp hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Tính đến hết tháng 3 năm 1968, quân giải phóng về cơ bản đã đạt được mục tiêu chiến lược quan trọng, kìm chân một lực lượng lớn quân Mỹ và quân lực Việt Nam Cộng Hòa tại khu vực rừng núi Quảng Trị. Điều này gián tiếp tạo điều kiện thuận lợi cho đợt 1 của tổng tiến công và nổi dậy Tết Mậu Thân 1968, đặc biệt tại các đô thị trọng điểm. Tuy nhiên, bước sang tháng 3, thời tiết tại Khe xanh dần khô ráo, ít mưa, không quân và hỏa lực Mỹ bắt đầu phát huy ưu thế mạnh hơn. Trước tình hình đó, quân giải phóng buộc phải giảm dần cường độ vây hãm, điều chỉnh thế trận để bảo toàn lực lượng. Giai đoạn này cũng khép lại đợt 1 của sự kiện Mậu Thân 1968. Ngày 1 tháng 4 năm 1968, ngay cá tháng 4, một ngày mà nhiều nơi trên thế giới thi nhau nói dối, nhưng tại Khe xanh, người Mỹ bắt đầu một kênh bạc rất thật. Đúng ngày 1 tháng 4 năm 1968, theo mật lệnh trực tiếp của Tổng thống Lyndon Johnson, quân đội Hoa Kỳ chính thức phát động chiến dịch Pegasus, ngựa bay, nhằm giải tỏa siêu cứ điểm Khe xanh đang bị vây chặt suốt nhiều tuần liền. Để thực hiện nhiệm vụ này, Mỹ tung vào chiến trường sư đoàn không kỵ số 1, một trong những lực lượng cơ động tinh nhuệ và đắt giá nhất của lục quân Hoa Kỳ thời điểm đó. Sư đoàn gồm 3 lữ đoàn, mỗi lữ đoàn 3 tiểu đoàn, mỗi tiểu đoàn từ 800 đến 1.000 quân. Ngoài bộ binh, lực lượng này còn được tăng cường pháo binh, trinh sát, trực thăng vũ trang và máy bay vận tải. Tổng cộng, sư đoàn không kỵ số 1 sở hữu tới 439 máy bay, chủ yếu là trực thăng. Chưa dừng lại ở đó, Mỹ còn huy động thêm chiến đoàn dù số 3 và một tiểu đoàn pháo 105 ly của quân lực Việt Nam Cộng Hòa. Tính chung, cánh quân giải tỏa lên tới gần 16.000 binh sĩ, đi kèm hàng nghìn phương tiện và hỏa lực mạnh chưa từng có. Với sức cơ động và hỏa lực như vậy, sư đoàn không kỵ số 1 được xem là con át chủ bài của quân đội Hoa Kỳ. Ngay khi nắm được thông tin Mỹ mở chiến dịch Pegasus, Bộ Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam lập tức điều chỉnh lực lượng. Sư đoàn 308 được tăng cường cho mặt trận Khe xanh, trong khi sư đoàn 325 được rút ra để cơ động chi viện các chiến trường khác. Trong đó, Trung đoàn 9 của sư đoàn 325 tăng cường cho mặt trận B3 Tây Nguyên. Trung đoàn 101D và Trung đoàn 915C được điều vào mặt trận B2, trải dài từ Ninh Thuận đến tận Cà Mau. Việc cả hai phía liên tục tung vào chiến trường những đơn vị tinh nhuệ nhất cho thấy một điều rất rõ ràng. Cả Mỹ và Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đều đã sẵn sàng chơi sát ván trong đợt giao chiến thứ 3 tại mặt trận Đường 9, Khe xanh năm 1968. Từ đây, chiến trường Khe xanh bước sang một giai đoạn mới, quy mô lớn hơn, quyết liệt hơn và mang tính sống còn đối với cả hai bên. Sáng ngày 1 tháng 4 năm 1968, bầu trời Khe xanh rung chuyển dữ dội. Không quân Mỹ mở màn giai đoạn giao chiến thứ 3 bằng 15 đợt ném bom B-52, trút xuống khoảng 450 tấn bom dọc hai bên trục Đường 9. Một lời chào sân nặng nề, thể hiện quyết tâm giải vây Khe xanh bằng mọi giá. Ngay sau đó, trực thăng Mỹ hoạt động với mật độ dày đặc, một tiểu đoàn không kỵ được đổ xuống khu vực Bồng Nho, Động Cho, Úc Nhi, đồng thời một đại đội pháo binh được không vận thẳng vào Khe xanh. Chỉ riêng trong ngày 1 tháng 4, Mỹ tổ chức 147 lượt xe vận tải đưa đạn dược, vật tư từ Tân Lâm lên Cà Lu, cho thấy áp lực tiếp tế vẫn vô cùng lớn. Sang ngày 2 tháng 4, các đợt B-52 tiếp tục oanh tạc khu vực Đông Nam Khe xanh. Đến 14 giờ 30 phút, trực thăng Mỹ đổ 2 tiểu đoàn. Một xuống phía đông làng Cát, một xuống khu vực Cà Lu. Sau khi chiếm được bãi đáp, tiểu đoàn 1 trên 5 không kỵ nhanh chóng cơ động về hướng đồn Pháp cũ, một vị trí chiến thuật quan trọng. Tuy nhiên,
Tại đây họ đụng độ trực tiếp với một tiểu đoàn quân giải phóng đang phòng ngự. Trận đánh diễn ra ác liệt ở cự ly gần. Hai bên giằng co quyết liệt bằng hỏa lực mạnh. Kết quả, tiểu đoàn 1/5 không kỵ chịu thiệt hại nặng, trong đó tiểu đoàn trưởng, Trung tá Ranco đã thiệt mạng. Tiểu đoàn 2/5 không kỵ được lệnh tiến vào chi viện. Tuy nhiên, quân giải phóng cũng chủ động rút khỏi khu vực bởi tổn thất trong cuộc đụng độ với một đơn vị không kỵ thiện chiến của Mỹ là không nhỏ. Ngày 3 tháng 4 năm 1968, Mỹ tiếp tục gia tăng sức ép, khoảng 200 lượt trực thăng được huy động, đổ lữ đoàn 1 không kỵ xuống các khu vực Pa-ca, Làng Con, cao điểm 420 và Cô Nhôm, từng bước mở rộng hành lang giải tỏa. Sáng ngày 4 tháng 4, mục tiêu tiếp theo là cao điểm 471, vị trí then chốt có khả năng khống chế toàn bộ khu vực Tây Nam Ta Cơn. Pháo binh và không quân Mỹ bắn phá liên tục nhiều giờ, sau đó tung tiểu đoàn 1, Trung đoàn 9 Thủy quân lục chiến tiến chiếm các mỏm 3, 4 và 5 tại Động Ché Riêng. Tại đây, họ vấp phải sự kháng cự quyết liệt của đại đội 7, tiểu đoàn 2, Trung đoàn 9 quân giải phóng, cùng một phân đội của tiểu đoàn 9, Trung đoàn 66. Cuộc chiến giằng co suốt cả ngày, hai bên liên tục phản kích qua lại mà không bên nào giành được ưu thế rõ rệt. Chỉ riêng một quả đồi nhỏ này, quân Mỹ chịu 66 thương vong, trong khi quân giải phóng cũng tổn thất khoảng 80 cán bộ, chiến sĩ. Trước sự kháng cự quyết liệt, Bộ Chỉ huy Mỹ buộc phải điều chỉnh phương án. Họ tiếp tục dùng trực thăng đổ thêm một tiểu đoàn không kỵ xuống các mỏm 3 và 4 tại Động Ché Riêng, quyết tâm chiếm cao điểm 471 để mở rộng bàn đạp giải tỏa Khe Xanh. Cuộc đối đầu tại đường 9, Khe Xanh lúc này đã bước sang một giai đoạn mới, quy mô lớn hơn, hỏa lực mạnh hơn và mức độ tổn thất cũng ngày càng khốc liệt. Sau khi phán đoán tình hình, đêm ngày 5 tháng 4 năm 1968, quân giải phóng bất ngờ tổ chức tập kích khu đồn trú của quân Mỹ tại mỏm 2, Động Ché Riêng. Yếu tố bất ngờ phát huy hiệu quả, phía Mỹ tổn thất 29 binh sĩ, trong khi quân giải phóng thương vong khoảng 20 cán bộ, chiến sĩ. Cũng trong ngày 5 tháng 4, tại khu vực cao điểm 400, tiểu đoàn 4, Trung đoàn 24 quân giải phóng mở đòn tiến công bất ngờ, loại khỏi vòng chiến gần 100 lính không kỵ Mỹ. Phía Mỹ sau đó phản kích dữ dội bằng hỏa lực vượt trội. Theo ước tính của phía Mỹ, quân giải phóng trong các trận này có thể chịu từ 90 đến 120 thương vong, cho thấy cái giá rất lớn của những đòn đánh áp sát. Tại khu vực Làng Khoai, tiểu đoàn 3 quân giải phóng được giao nhiệm vụ lập chốt chặn, cắt đường tiếp viện của quân Mỹ, tiếp tục siết chặt áp lực lên cánh quân giải tỏa. Lực lượng giữ chốt lúc này chỉ vỏn vẹn 20 cán bộ, chiến sĩ, do Nguyễn Văn Bình, tham mưu trưởng tiểu đoàn và Bùi Ngoãn, đại đội phó đại đội 11 trực tiếp chỉ huy. Sáng ngày 4 tháng 4 năm 1968, sau nhiều giờ pháo binh và trực thăng vũ trang Mỹ bắn phá dữ dội, một tiểu đoàn Mỹ chia làm 2 mũi mở cuộc tiến công, 5 đợt xung phong liên tiếp đều bị chặn đứng ngay trước chốt. Theo phía quân giải phóng, đơn vị phòng ngự tổn thất 10 trên 20 cán bộ, chiến sĩ, trong đó đại đội phó Bùi Ngoãn hy sinh tại trận địa. Tuy nhiên, phía Mỹ cũng chịu tổn thất nặng, gần 100 binh sĩ thương vong, đội hình tiến công bị choáng váng và buộc phải chững lại. Khi tuyến phòng ngự phía trước bị phá hủy nghiêm trọng, lực lượng giữ chốt rút về tuyến 2 để tiếp tục cầm cự. Đến ngày 7 tháng 4, trước sức ép hỏa lực ngày càng lớn, đơn vị chủ động rút về phía Nam, hoàn thành nhiệm vụ cầm chân và tiêu hao đối phương. Đầu tháng 4 năm 1968, quanh cụm căn cứ Khe Xanh liên tiếp diễn ra những trận giành giật chốt vô cùng quyết liệt. Tiêu biểu là cao điểm 558, nằm ở phía tây bắc Khe Xanh. Lực lượng quân giải phóng chốt giữ tại đây gồm 2 tiểu đội bộ binh chiếm giữ 2 mỏm đồi, được yểm trợ bởi súng máy phòng không 12,7mm và một khẩu cối 60mm phía sau, với hệ thống hầm hào, công sự tương đối vững chắc. Trận chiến trên cao điểm 558 diễn ra suốt 2 ngày, từ 6 đến 7 tháng 4 năm 1968. Nhiều tài liệu gọi đây là kỳ tích 1-40. 2 tiểu đội quân giải phóng đối đầu với 2 tiểu đoàn Mỹ, cầm chân đối phương suốt 48 giờ liên tục. Theo ghi nhận của quân giải phóng, đã loại khỏi vòng chiến gần 200 binh sĩ Mỹ. Tài liệu phía Mỹ cũng thừa nhận, chỉ riêng ngày đầu tiến công đã có ít nhất 57 binh sĩ thương vong. Tuy vậy, với ưu thế cơ động và hỏa lực áp đảo, quân Mỹ cuối cùng vẫn chiếm được cao điểm 558. Các đơn vị không kỵ tại đây bắt tay được với thủy quân lục chiến trong căn cứ Khe Xanh, tạo thành tuyến kiểm soát liên hoàn. Sau đó, tiểu đoàn 1/9 thủy quân lục chiến Mỹ tiếp tục càn quét khu vực xung quanh, chiếm lại các cao điểm 552 và 861 gần như không gặp kháng cự đáng kể. Về phía quân giải phóng, Bộ Chỉ huy Mặt trận nhận định rõ, không thể chỉ phòng ngự bị động,
Bên cạnh nhiệm vụ chặn đánh các mũi giải tỏa quanh khe xanh và dọc đường 9, các đơn vị được lệnh chủ động tập kích vào các bãi đổ bộ và khu đóng quân của lực lượng không kỵ Mỹ, mắt xích cơ động then chốt của đối phương. Ở chiều ngược lại, Liên quân Mỹ, Việt Nam Cộng Hòa cũng đẩy mạnh càn quét, tận dụng thời điểm quân giải phóng phải phân tán lực lượng. Sáng ngày 7 tháng 4 năm 1968, Chiến đoàn dù số 3, Quân lực Việt Nam Cộng Hòa mở cuộc hành quân Lam Sơn 207 nhằm tiến công các đơn vị quân giải phóng quanh khu vực làng vây. 132 trực thăng được huy động, liên tục đổ quân xuống các cao điểm phía tây bắc làng vây cũ. Tuy nhiên, ngay khi lực lượng vừa triển khai, pháo binh quân giải phóng đã kịp thời bắn chặn. Hỏa lực pháo kích chùm thẳng vào đội hình đổ bộ, khiến các tiểu đoàn dù số 2 và số 6 chịu tổn thất nặng ngay từ đầu, chưa kịp xung phong đã phải rút khỏi đội hình chiến đấu. Các tiểu đoàn dù số 3 và số 8 tiếp tục tiến quân, nhưng nhanh chóng bị trung đoàn 24, sư đoàn 304 quân giải phóng chặn đánh liên tục, buộc phải co cụm lên cao điểm 400 để phòng ngự. Cùng ngày, tại các cao điểm 52 và 689, tiểu đoàn 1 trên 9 thủy quân lục chiến Mỹ bất ngờ bị tập kích bằng hỏa lực súng cối, ít nhất 36 binh sĩ Mỹ thương vong, đội hình tác chiến bị xáo trộn nghiêm trọng. Đêm ngày 8 tháng 4, tiểu đoàn 4, trung đoàn 24 quân giải phóng tiếp tục tập kích các đơn vị Việt Nam Cộng Hòa đang co cụm phòng ngự, nhằm tiêu hao thêm sinh lực và phá vỡ thế ổn định tạm thời. Trận đánh này đặc biệt nghiêm trọng khi thiếu tá Bùi Văn Thạch, tham mưu trưởng chiến đoàn dù số 3 tử trận tại trận địa, khiến tinh thần chiến đoàn dù rơi vào trạng thái căng thẳng và bất ổn. Để mở hành lang an toàn cho các mũi càn quét tiếp theo, ngày 10 tháng 4 năm 1968, tiểu đoàn dù số 6, Quân lực Việt Nam Cộng Hòa, được không kỵ Mỹ yểm trợ, chia làm 3 mũi tiến công đánh chiếm làng vây cũ. Pháo binh liên quân bắn chi viện dữ dội, tuy nhiên, tại cao điểm 500, phía tây bắc làng vây, tiểu đoàn 7, trung đoàn 66 quân giải phóng vẫn kiên cường bám trụ, tiếp tục biến khu vực này thành điểm nóng mới của chiến trường khe xanh. 3 đợt xung phong liên tiếp của tiểu đoàn dù số 6 đều bị đẩy lùi, đội hình tiến công bị bẻ gãy ngay trên sườn đồi. Làng vây một lần nữa chưa thể trở thành chiến thắng trọn vẹn của liên quân và cuộc giằng co quanh khe xanh tiếp tục leo thang. Nhằm tạo yếu tố bất ngờ và giành lại thế chủ động, đêm 11 tháng 4 năm 1968, tiểu đoàn 7 quân giải phóng bất ngờ mở cuộc phản công lên cao điểm 500. Kết quả, một đại đội Việt Nam Cộng Hòa bị đánh thiệt hại nặng, một đơn vị khác cũng chịu tổn thất lớn. Tuy nhiên, trước nguy cơ mất điểm cao then chốt, lực lượng yểm trợ Hoa Kỳ lập tức vào cuộc. Không quân, pháo binh được huy động ở mức tối đa, hỏa lực dội xuống liên tục, thậm chí các biện pháp chiến tranh hóa học cũng được sử dụng. Sức ép quá lớn khiến quân giải phóng chịu tổn thất nặng, thương vong lên tới hàng trăm cán bộ, chiến sĩ dày dạn kinh nghiệm, buộc phải rút lui để bảo toàn lực lượng. Trên đà mở rộng kiểm soát, lữ đoàn 1 không kỵ Mỹ tiến công vào làng vây cũ, rồi nhanh chóng chiếm thêm Pa-ca, làng Con, làng Chài và Bi Hiên, đẩy nhiều đơn vị quân giải phóng rời khỏi tuyến phòng ngự. Tuy vậy, những kết quả này không hề dễ dàng. Chỉ trong một tuần giao tranh ác liệt quanh làng vây, liên quân cũng phải trả giá rất lớn. Lữ đoàn dù số 3, Quân lực Việt Nam Cộng Hòa thiệt hại khoảng 40% quân số, tinh thần binh sĩ suy giảm nghiêm trọng và buộc phải rút về Huế để củng cố. Cuộc hành quân Lam Sơn 207 chính thức khép lại. Về phía Hoa Kỳ, chiến dịch Pegasus trên thực tế đã kết thúc từ ngày 8 tháng 4 năm 1968. Washington tuyên bố khe xanh đã được giải vây nhưng thực tế trên chiến trường cho thấy một bức tranh khác. Mỹ mới chỉ mở được tuyến tiếp vận từ hướng đông, trong khi 3 mặt còn lại của căn cứ vẫn chịu sức ép lớn. Nói cách khác, khe xanh chỉ tạm thời dễ thở hơn, chứ chưa thực sự an toàn. Các trận đánh nhỏ vẫn liên tục nổ ra. Ngày 13 tháng 4 năm 1968, tại cao điểm 881 Bắc, khi tiểu đoàn 3 trên 26 thủy quân lục chiến Mỹ triển khai đội hình tiến công chốt 622 trên địa hình trống trải, toàn bộ đội hình nhanh chóng bị lộ. Nắm bắt thời cơ, tiểu đoàn 8 thuộc trung đoàn 66 quân giải phóng đang ém sẵn ở các vị trí thuận lợi, bất ngờ khai hỏa từ nhiều hướng đánh thẳng vào đội hình Mỹ, loại khỏi vòng chiến hàng chục binh sĩ tinh nhuệ. Chưa dừng lại ở đó, ngày 15 tháng 4, quân giải phóng tiếp tục tập kích bãi đáp của đại đội A, tiểu đoàn 1 trên 9 thủy quân lục chiến Mỹ tại khu vực Tây Nam cao điểm 689. Kết quả, 41 lính Mỹ tử trận, 47 binh sĩ khác bị thương hoặc mất tích. Ngay lập tức, hai đại đội C và D thủy quân lục chiến Mỹ được tung vào chi viện, nhưng vừa tiếp cận trận địa đã tiếp tục trúng hỏa lực tập kích dữ dội, khiến hai đơn vị này gần như bị xóa sổ. Phải nói thẳng một điều, phương án tập kích liên hoàn của quân giải phóng lúc này tỏ ra cực kỳ hiệu quả. Cứ điểm khe xanh tiếp tục hứng chịu các đợt pháo kích dữ dội, có những ngày ghi nhận hàng trăm viên đạn pháo hạng nặng trút xuống khu căn cứ. Điều khiến phía Mỹ đau đầu nhất là
Các trận địa pháo của quân giải phóng được bố trí bên kia biên giới Lào, nằm ngoài tầm bắn của pháo binh Mỹ trong căn cứ. Nói nôm na, bị pháo mà không thể phản pháo, cảm giác rất khó chịu. Cùng thời điểm đó ở hướng đông, Sư đoàn 320 quân giải phóng cũng gia tăng cường độ tác chiến. Trung đoàn 64 liên tục tổ chức tập kích trên đường 9, đánh vào các đoàn xe cơ giới, tiêu diệt nhiều binh sĩ và phương tiện của quân Mỹ, khiến tuyến vận chuyển này luôn trong tình trạng căng như dây đàn. Không những thế, nhiều mũi tiến công của quân Mỹ nhằm phá thế vây hãm tại các khu vực Cồn Tiên, Dốc Miếu, Quán Ngang, An Thái cũng lần lượt bị Trung đoàn 48 quân giải phóng chặn đánh, gây tổn thất đáng kể. Đến ngày 21 tháng 4 năm 1968, quân Mỹ mở một đợt phản kích lớn. 3 tiểu đoàn thủy quân lục chiến Mỹ chia làm nhiều mũi, cơ động tiến đánh cao điểm 622 với mục tiêu mở rộng vành đai an toàn quanh Khe Sanh. Tuy nhiên, tại đây họ vấp phải sự kháng cự quyết liệt của tiểu đoàn 9, Trung đoàn 66, Sư đoàn 304 quân giải phóng. Lực lượng phòng ngự bám trụ vững chắc trong công sự, đồng thời kết hợp các đòn vận động tiến công quy mô nhỏ trên nhiều hướng, đánh thẳng vào đội hình xung phong của đối phương. Kết quả là các mũi tiến công của Mỹ bị chặn đứng, buộc phải rút lui trở lại Khe Sanh, không đạt được mục tiêu đề ra. Chưa dừng lại ở đó, ngày 23 tháng 4 năm 1968, gần một tiểu đoàn không kỵ Mỹ từ khu vực Làng Con, Phúc Hạ, mở cuộc hành quân về phía làng vây nhằm mở thêm hướng tấn công. Thế nhưng, vừa mới đổ quân chiếm vị trí xuất phát xung phong, lực lượng này đã bị các đơn vị cơ động của Sư đoàn 304 quân giải phóng chặn đánh quyết liệt. Chỉ trong đòn đánh phủ đầu, 2 trực thăng chở quân bị bắn cháy, nhiều binh sĩ Mỹ bị loại khỏi vòng chiến, đội hình không kỵ rơi vào trạng thái choáng váng cả về lực lượng lẫn tinh thần. Trước tình thế đó, số lính Mỹ còn lại buộc phải vội vã rút về Phúc Hạ, bỏ dở toàn bộ cuộc hành quân. Một lần nữa, ý đồ mở rộng bàn đạp quanh Khe Sanh lại không thành công như kế hoạch. Có thể thấy rõ, ở giai đoạn này, quân giải phóng không chỉ phòng ngự mà đang chủ động đánh liên hoàn, đánh vào nhịp cơ động và tinh thần chiến đấu của đối phương, khiến các nỗ lực giải tỏa Khe Sanh của Mỹ ngày càng trở nên tốn kém và rủi ro. Trên tuyến đường 9, tiểu đoàn 8 quân giải phóng liên tục tổ chức các trận phục kích vào đoàn xe vận tải chở vũ khí và trang bị của đối phương, khiến lực lượng Mỹ bị tiêu hao đáng kể cả về người lẫn phương tiện. Điều đáng chú ý là những trận đánh này không chỉ gây thiệt hại cho đối phương, mà còn giúp giảm thiểu thương vong cho bộ đội, nhờ cách đánh bất ngờ, đánh nhanh rồi rút gọn. Cụ thể, ngày 19 tháng 4, quân giải phóng tập kích phá hủy 5 xe GMC và 1 xe bọc thép M113. Ngày 20 tháng 4, tiếp tục loại khỏi vòng chiến 2 trung đội Mỹ, đánh trúng 6 xe chở quân. Ngày 21 tháng 4, các đòn đánh trên đường 9 đạt đỉnh cao khi 108 binh sĩ Mỹ bị loại khỏi vòng chiến, cùng 1 xe tăng và nhiều xe vận tải bị phá hủy. Trong khi đó, các thông báo chính thức từ phía Mỹ cho rằng chiến dịch đã đạt được mục tiêu. Tuy nhiên, quan điểm của Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa lại nhận định rằng Mỹ và quân lực Việt Nam Cộng Hòa buộc phải kết thúc các cuộc hành quân Pegasus và Lam Sơn 207, trong khi ý định giải tỏa Khe Sanh vẫn chưa được thực hiện một cách triệt để. Dẫu vậy, nếu nhìn một cách khách quan cũng cần thừa nhận rằng các cuộc hành quân của phía Mỹ đã đánh bật được nhiều mũi vây lấn của quân giải phóng ra xa, đồng thời chiếm lại hàng loạt chốt quan trọng xung quanh Khe Sanh. Những hoạt động này gây tổn thất lớn cho quân giải phóng về quân số và trang bị, và quan trọng hơn, nguy cơ siêu cứ điểm Khe Sanh bị tiêu diệt hoàn toàn như Điện Biên Phủ đã được tháo gỡ. Tuy nhiên, phía Hà Nội cũng nhanh chóng nhìn rõ thực tế, vòng vây quanh Khe Sanh đã bị chiến dịch Pegasus chọc thủng, lực lượng Mỹ được tăng cường mạnh, tạo ra nhiều thách thức mới trên chiến trường. Dẫu vậy, quyết tâm chiến lược vẫn không thay đổi. Mục tiêu được xác định rõ, tiếp tục gây sức ép, từng bước nhổ tận gốc siêu cứ điểm Khe Sanh, qua đó phủ nhận quan điểm cho rằng quân giải phóng không đủ khả năng tiến hành chiến tranh quy ước trước một đối thủ vượt trội về hỏa lực. Chính vì vậy, quân giải phóng bắt đầu dồn lực cho giai đoạn 4 với quyết tâm khôi phục thế vây lấn, gia tăng áp lực liên tục và cuối cùng là buộc quân Mỹ phải rút bỏ Khe Sanh. Đợt giao tranh cuối cùng của chiến dịch đường 9 Khe Sanh 1968 sẽ diễn ra căng thẳng và quyết liệt đến mức nào? Mời các bạn đón xem trong tập tiếp theo. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên để lại một lượt like, một lượt chia sẻ và đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho đội ngũ sản xuất. Ngay trên màn hình đang hiển thị các video liên quan, chỉ cần nhấp vào là có ngay nội dung hấp dẫn để xem tiếp. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong tập sau.